Mẹ kế từng nấu cháo nấm cho tôi vào ngày thi đại học, khiến tôi phải lột hết quần áo trong phòng thi và hét lớn. Những chữ kia đang chuyển động. Tôi còn đứng cuối bảng điểm, mất cơ hội vào đại học. Còn em gái kế lại trở thành học bá xinh đẹp được đài truyền hình tranh nhau đưa tin. Vào tiệc mừng hôm đó, hai mẹ con họ nổi bật nhất bữa tiệc, nhận được vô số lời ca tụng. Cuối cùng, họ ép tôi nhảy từ tầng 39 xuống. Khi mở mắt ra lần nữa, tôi quay trở lại ngày thi đại học. Lần này, tôi sẽ thi đại học, trả thù và lật lại ván cờ. Người tốt sẽ thắng, kẻ xấu sẽ phải nhận của báo. Hy Lạc, đây là bùa bình an, một cho con, một cho vạn vãn. Là mẹ đặc biệt xin từ chùa về. Chúc hai con thi đại học suôn sẻ. Con đứng ngây ra đó làm gì? Mau rửa tay ăn sáng đi. Tôi bừng tỉnh, im lặng ném bùa bình an về phòng, rồi bước vào bếp. Bên bàn ăn, mẹ kế tự tay múc cho tôi một bát cháo, vui vẻ giới thiệu. Hy Lạc, nếm thử cháo nấm này đi. Ngọt và thơm lắm. Nhưng nấm này rõ ràng chưa chín. Là loại nấm kiến thủ thanh nấm độc. Để em gái uống trước đi. Tôi không uống cháo. Tôi uống sữa đậu nành. Sao thế, Hy Lạc? Con chẳng phải thích uống cháo nhất sao? Đây là cháo dì Bình thức dậy sớm nấu đấy. Nếm thử một chút cho dì vui lòng nào. Nhìn thái độ hống hách của bà ta và sự nham hiểm hiện rõ trong ánh mắt của cô giúp việc, tôi lớn tiếng chất vấn dì Bình. Sống cùng tôi lâu như vậy, dì còn không biết tôi bị dị ứng với nấm hả? Nhân lúc bà ta nghẹn lời, tôi đứng dậy rời đi. Trước khi ra khỏi cửa, tôi còn nghe bà ta dặn dò rằng Vãn Vãn, mẹ đã gói cháo mang theo rồi. Trên đường con khuyên nó uống một chút nhé. Hy Lạc thật không biết điều. Mẹ, chúng ta còn phải chịu đựng nó đến bao giờ nữa? Con bây giờ nhìn nó là thấy ghê tởm. Không thể diễn nổi nữa rồi. Đồ ngốc, nó không nhảy nhót được bao lâu nữa đâu. Ngốc thật, con làm bài thi thật tốt vào. Qua ngày hôm nay, chúng ta có thể dẫm nó dưới chân rồi. Khuôn mặt xấu xa của hai mẹ con họ hiện rõ ngay lúc này. Một lát sau, trong phòng thi đại học, nhìn tờ bài thi chưa làm xong kiếp trước, nội tâm tôi dâng trào cảm xúc mãnh liệt. Lần này, tôi không chỉ làm xong, mà còn làm một cách thật hoàn hảo. Tôi hít một hơi thật sâu, bắt đầu vùi đầu làm bài. Nhưng chẳng bao lâu, một tiếng hét chói tai xé tan sự yên tĩnh của phòng thi. Thật kỳ diệu, mau nhìn xem, những nhân vật nhỏ trên tờ bài thi đang nhảy múa. Họ còn mời tôi tham gia cùng. Sự hoảng loạn nhanh chóng biến thành hưng phấn. Cô ấy giống như vừa uống rượu giả, bắt đầu lắc lư cơ thể, cởi bỏ nút áo, với biểu cảm kỳ lạ và mơ màng. Phòng thi lập tức hỗn loạn. Chuyện gì vậy? Cô ấy bị sao thế? Không lẽ bị thần kinh rồi? Cấm bàn tán. Tập trung làm bài. Giáo viên giám thị vừa lớn tiếng giữ trật tự phòng thi, vừa nhanh chóng bước tới chỗ Giang Uyển Uyển. Có người đuổi giết tôi. Chi ba lê. Giang Vãn Vãn hét lớn, rồi đột ngột chạy loạn lên. Lập tức, phòng thi trở nên hỗn loạn như gà bay chó chạy. Phải mất 5 phút, hai giáo viên giám thị mới cùng hợp lực khống chế được Giang Uyển Uyển. Họ kéo cô ấy ra ngoài. Dù Giang Uyển Uyển rất cẩn thận, không hề động tới một chút cháo nấm nào, nhưng cô ấy chắc chắn không ngờ rằng vấn đề lại nằm ở chính dụng cụ ăn uống của mình. Bát đũa của cô ấy đã bị tôi chuẩn bị từ trước, bị dính qua loại nấm độc chưa chín. Đến cuối ngày thi, Kỳ Bình đã chờ sẵn ở cổng trường từ sớm, chỉ để xem tôi phát điên. Khi thấy người nằm trên cáng là con gái mình, bà ấy trố mắt như sắp rơi ra ngoài. Khi đến bệnh viện, vừa bước vào phòng bệnh, Hy Lạc, tại sao con lại làm chuyện này?
Mẹ kế độc ác từng cho tôi ăn cháo nấm độc vào ngày thi đại học, khiến tôi trở thành trò cười cho mọi người. Thậm chí còn đẩy tôi nhảy xuống từ tầng 39. Nhưng khi mở mắt ra, tôi lại trở về ngày thi đại học. Lần này, người mất mặt lại là em gái kế. Tôi muốn xem mẹ kế độc ác sẽ cười nổi không. Chuyện gì thế này? Con còn giả vờ sao? Vãn vãn thành ra thế này đều do con. Em con bị ngộ độc nấm rừng chưa chín, vừa rửa ruột xong đây. Mẹ con nói là con lén nhét nấm sống vào tủ bếp. Rửa ruột chắc đau lắm nhỉ? Ba, con không làm chuyện đó. Mẹ đừng vu oan con. Thứ nhất, ngoài con và người giúp việc, chỉ có con vào bếp. Mẹ đã hỏi con, nhưng con không hề bị dị ứng nấm. Con nói dối rồi, còn người giúp việc đã tận mắt thấy nữa. Mẹ kế thậm chí không hiểu tại sao lại xảy ra ngộ độc. Nhưng bà ta vẫn môi chục người giúp việc vu khống tôi. Hy Lạc, sao cô lại ác độc như vậy? Chẳng lẽ lần trước suýt làm hỏng mắt em vẫn chưa đủ sao? Nửa năm trước, tại sinh nhật của Giang Vãn Vãn, không biết ai đưa tôi một ống pháo hoa. Khi bắn pháo ăn mừng, rõ ràng tôi hướng pháo lên trời. Nhưng Giang Vãn Vãn lại hét lên, lấy tay ôm mắt trái. Sau khi bỏ tay ra, mí mắt đã có vết chảy nhẹ. Mấy ngày trước, Vãn Vãn còn nói nhìn không rõ. Có thể ảnh hưởng đến kỳ thi. Nhưng đứa trẻ ngốc nghếch này sợ nói ra sẽ khiến chị bị phạt, nên cố tỏ ra không sao cả. Chị còn gì để nói không? Bảo người giúp việc nói tôi bỏ nấm vào. Thế tại sao Giang Vãn Vãn cũng ăn cháo, còn uống cả nước súp? Tốt, bếp không có camera, nhưng may là nhà ăn có. Có thể kiểm tra xem ai đã ăn những gì. Tôi sẽ đi gọi người lấy camera giám sát, cũng như gọi người giúp việc đến đối chất. Tha giả vờ như không có chuyện gì, cũng nhất quyết không chịu nói sự thật về cô. Con còn gì để biện hộ không? Dì nói người giúp việc thấy tôi bỏ nấm vào. Sau đó Giang Vãn Vãn cũng ăn cháo. Con uống sau khi chị vào phòng. Được thôi, dù bếp không có camera, nhưng may mắn là nhà ăn có thể xem ai đã ăn bao nhiêu. Tôi sẽ gọi người trích xuất camera, tiện thể gọi người giúp việc đến đối chất. Lạ thật, nếu thấy tôi bỏ nấm vào, tại sao lại không lên tiếng ngăn cản? Thôi đi, nếu cô đã nói vậy, thì chắc chỉ là hiểu lầm thôi. Có lẽ do người giúp việc nấu chưa chín, rồi sợ trách nhiệm nên đổ lỗi linh tinh. Không cần đâu. Thật sự không cần. Trong camera vẫn có thể thấy Di đã cố thuyết phục tôi ăn nấm thế nào. Di cơ? Di thậm chí còn liên tục ép ăn. Giang Vãn Vãn lắp bắp không trả lời được. Ba vẫn định hỏi thêm, thì đúng lúc này, một nhóm người bất ngờ ùa vào, phá vỡ bầu không khí căng thẳng. Hóa ra có thí sinh đột ngột gặp vấn đề sức khỏe. Xe cứu thương đến kịp thời, sự việc thậm chí đã lên tin tức địa phương. Lãnh đạo khu vực và nhà trường rất quan tâm, nên đặc biệt đến thăm hỏi. Nếu không muốn làm lớn chuyện, chúng ta sẽ không làm phiền bệnh nhân nghỉ ngơi nữa. Nếu có khó khăn gì, cứ mạnh dạn nói ra. Chúng tôi nhất định sẽ hết lòng hỗ trợ. Xin đừng tố cáo Hy Lạc gian lận trong kỳ thi. Con bé này điên rồi à? Bạn Giang Vãn Vãn, chuyện gì đang xảy ra vậy? Đây là chuyện rất nghiêm trọng. Không thể đùa được đâu. Tôi tận mắt thấy Hy Lạc mang tài liệu gian lận vào phòng thi. Chính là cái bùa bình an được gấp trong hộp bút. Tôi chịu trách nhiệm với từng lời mình nói. Nếu mọi người không tin, có thể kiểm tra camera. Ha, tôi hiểu rồi. Giang Vãn Vãn quyết định chơi tới cùng rồi. Sau nhiều lần bị truy vấn, Giang Vãn Vãn vẫn kiên định với lời nói của mình. Còn tôi đương nhiên phủ nhận. Mọi người nhìn nhau. Thư ký lập tức nhanh chân bước ra ngoài, gọi điện thoại.
Trong lúc chờ đợi căng thẳng, Giang Vãn Vãn bất ngờ nở một nụ cười kỳ lạ với tôi. Hy Lạc, chị nghĩ tôi không thấy sao? Chị ném bùa bình an đi à? Tôi đâu có ngu như vậy.